bỗng thấy lòng rộn lên một niềm vui khó tả. Vui vì những thứ thân quen không đây, thể đổi thay. Quay tiếp cho bậc khách. Giữa vòng quay của tạo hóa, hạnh phúc thật giản đơn. Quay tiền cho bạn khách nha. Đây là một con đầu ở giữa hai loa hai bên như một cái đài. Ngoài ra còn có thể cắm một đôi loa, hai đôi loa luôn được. Ở ngoài cắm hai đôi loa luôn ở ngoài vẫn vô tư. Đấy. Sông vẫn lặng lẽ trôi, vẫn lặng lẽ mang phù sa tuyệt vời luôn. Màu thêm cho quê hương yêu dấu. Sông vẫn mãi hiền hòa từ dòng đời bao biến chuyển đổi thay, nhưng cũng có lúc sông dỗi hờn như người ấy. Sông cũng như người ấy, có khi vui buồn, có khi hờn ghen, chỉ tình yêu tuổi thơ mới thấy. Có thể nói con sông của nhạc sĩ Hoàng Hiệp hiện lên với đầy đủ mọi cung bậc của cảm xúc. Sự thăng hoa trong tâm hồn của nhạc sĩ khiến hình tượng âm nhạc của ông dạt dào sức sống, có linh hồn. Đôi loa thì ta nói thì quá chất rồi. Cái đầu này anh em mà em đang chơi đôi loa toàn giải. Những năm tháng tuổi thơ, ok, để cái điện thoại này anh em nhá.